Chào mừng tất cả quý nhà đầu tư đang đến với chương trình Max Talk Live giải mã thị trường được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam và tôi là Trúc Linh, chuyên viên tư vấn. Đồng hành với Trúc Linh ngày hôm nay là anh Đồng Thanh Tuấn, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mira Asset Việt Nam ạ. Dạ, em chào anh Tuấn ạ. Xin chào Trúc Linh, xin chào quý nhà đầu tư. Dạ, thị trường VN Index trong 2 tuần vừa rồi liên tiếp chịu áp lực điều chỉnh sau khi phục hồi từ vùng giá 1.200 điểm. Dù là kết tuần vừa rồi chỉ giảm nhẹ ở 0.4%, ngừng chân ở 1.257 điểm. Nhưng là áp lực bên trong vẫn còn khá lớn khi thanh khoản tiếp tục bị mất hút sau khi đón nhận các thông tin kinh tế từ thế giới. Vậy dưới góc nhìn của anh thì anh đánh giá như thế nào về diễn biến của thị trường trong tuần giao dịch vừa rồi vậy anh Tuấn? Cảm ơn câu hỏi của Trúc Linh. Thì
Trong tuần vừa rồi chúng ta thấy là cái diễn biến phân hóa với cái nhóm ngành nó đang trở nên nó rõ rệt hơn rất nhiều. Tại vì trong tuần rồi chúng ta có VN là giảm tầm hơn 5 điểm mà thôi. Nhưng mà phần lớn áp lực giảm điểm này sẽ cô động bởi hai yếu tố. Thứ nhất là về nhóm ngân hàng. Riêng nhóm ngân hàng nó có mức giảm điểm khoảng tầm 5,2 điểm đến toàn bộ thị trường. Rồi yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện mà phần lớn các lực giảm điểm mà chúng ta thấy trong tuần qua nó được cô động trong phiên tối hạn phát sinh là vào ngày 19 tháng 12, và điều này nó đồng thời nó tương đồng với những gì chúng ta thấy ở phía thị trường quốc tế. Là vào rạng sáng ngày 19 tháng 12 chúng ta có thông báo mới từ Fed là câu chuyện rằng Fed họ sẽ làm chậm quá trình giảm lãi suất trong năm 2025, và điều này nó làm cho các áp lực bán nó bao phủ gần như toàn bộ các thị trường trên châu Á. Xét về diễn biến của từng nhóm ngành cụ thể hoặc là từng cổ phiếu riêng á, thì tôi sẽ lưu ý một số cổ phiếu nó khá là thú vị đi. Thứ nhất là chúng ta có câu chuyện của nhóm vận tải và nhóm truyền thông và giải trí. Thường hai nhóm này chúng ta sẽ không thấy có sự ảnh hưởng rất gọi là rõ rệt so với thị trường chung, nhưng mà trong tuần rồi chúng ta có sự hiệu suất nó rất là tuyệt vời của hai cổ phiếu, tức là cổ phiếu Vietnam Airlines với mức tăng khoảng tầm hơn 10% với tuần qua, và đặc biệt là trong phiên ngày thứ sáu vừa rồi chúng ta có một phiên của HVN là tăng trần. Sau thông tin khá là tích cực đến người phía là Boeing, họ đã đưa cam kết về việc là sẽ gia tăng đầu tư vào Việt Nam ở các lĩnh vực khác nhau như là về hàng không, an ninh và quốc phòng. Trường hợp ngược lại của cổ phiếu của G1, thì chúng ta đều biết là G1 là một cổ phiếu nó không có nhiều thanh khoản cũng như không có nhiều cái gọi là biến động đáng kể, nhưng mà trong những tuần vừa qua Tuấn theo dõi được là dưới cái sự ảnh hưởng của các chương trình truyền thông, nhưng mà chương trình chúng ta rất nóng hiện tại, chương trình mà về là Anh Trai Vượt Ngàn Chông Gai, thì với sự thành công của chương trình này chúng ta có về phía G1 trong một tuần vừa qua thôi đã tăng hơn 29%. Vậy này đã tạo ra những cái sự thay đổi tích cực cho phía thị trường nói chung. Ở chiều ngược lại chúng ta thấy là phần lớn áp lực giảm điểm vẫn là các cổ phiếu ngân hàng như kiểu Vietcombank, Techcombank hoặc là một số cổ phiếu khác như là kiểu Hòa Phát. Nhìn chung thì thị trường trong tuần rồi nó không có những cái tín hiệu gọi là thay đổi về xu hướng trong trung dài hạn rằng thị trường sẽ sớm giảm điểm. Thanh khoản trong tuần vừa rồi cũng tiếp tục giảm trên sàn HOSE, và về động thái bán ròng của khối ngoại thì tuần vừa rồi là nối dài tuần bán ròng thứ 3 liên tiếp. Vậy các nhóm nhà đầu tư trong tuần vừa rồi giao dịch như thế nào vậy anh? Chúng ta thấy là trong tuần rồi thì chúng ta có nhóm nhà đầu tư trong nước là nhóm mua ròng chủ yếu trong tuần rồi. Ở chiều ngược lại chúng ta có khối ngoại và cũng như là nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước là đều bán ròng. Và đối với riêng với nhóm nhà đầu tư tổ chức trong nước họ đã bán ròng đến tầm 2-3 tuần nhất rồi. Còn khối ngoại thì chúng ta thấy là có lực bán ròng của họ trong tuần rồi nó khá là nó không mạnh, tại vì họ chỉ bán ròng đến tầm 1,33 nghìn tỷ mà thôi. Nhìn chung thì tính từ đầu năm hiện tại chúng ta có khối ngoại bán ròng khoảng tầm hơn 90 nghìn tỷ gì đấy, phải 90,6 nghìn tỷ. Mặc dù nhìn mặt con số nó rất là lớn, nhưng mà chúng ta sẽ phải so sánh rằng cái lượng bán ròng của khối ngoại trong năm nay đúng là nó sẽ lớn hơn những năm trước, nhưng mà trên thực tế chúng ta phải so sánh lại ở phía bình diện chung của thị trường là phía về châu Á hay là phía các quốc gia về trong mặt châu Âu, thì đây là xu hướng gọi là tất yếu diễn ra kể từ khi mà Fed họ bắt đầu họ tăng lãi suất rất là mạnh vào khoảng tầm 2022. Trong một số liệu thống kê mà Tuấn theo dõi được là phần lớn các lượng dòng vốn trên thế giới từ ETF hoặc là đến cái quỹ đầu tư họ đều đang dồn vào Mỹ, đặc biệt là dồn vào thị trường chứng khoán của Mỹ. Tại vì chúng ta họ có rất nhiều câu chuyện tăng trưởng của Mỹ nó rất hấp dẫn so với tất cả thị trường còn lại, như về câu chuyện về risk premium hay là những cái về thặng dư, về rủi ro thì Mỹ đang tốt hơn với phần lại của thế giới. Thứ hai là về câu chuyện về đồng đô la họ cũng đang mạnh hơn những quốc gia còn lại trên thế giới. Và các yếu tố khác như là câu chuyện về các cổ phiếu về công nghệ như Nvidia hoặc là các cổ phiếu về chip bán dẫn nói chung hoặc là những cổ phiếu về công nghệ thì họ đang có rất nhiều sự hấp dẫn. Thành ra cái chuyện mà chúng ta thấy là không bán ròng tầm 90 nghìn tỷ ở Việt Nam á, nó không phải là câu chuyện ngoại lệ của Việt Nam mà thôi. Và trong tuần vừa rồi khi mà Fed đưa ra lộ trình cắt giảm lãi suất là 25 điểm thì có thể thấy là sau năm 2025 thì lộ trình cắt giảm này có vẻ là thận trọng hơn và khiến cho thị trường tài chính toàn cầu trong tuần vừa rồi cũng khá biến động. Điều này chắc hẳn là nó sẽ ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán trên toàn cầu trong tuần qua, đúng không anh? Vâng, chắc chắn. Trong tuần rồi chúng ta thấy là ở câu hỏi đầu tiên thì tôi có chia sẻ là cái đà giảm của thị trường Việt Nam nó không phải là một trường hợp ngoại lệ. Mà trên thực tế thì cái áp lực giảm điểm của Việt Nam phần lớn đến từ phiên ngày 19/12 và điều này nó là phản ứng chung của gần như toàn bộ các thị trường chứng khoán mà Tuấn có theo dõi đi, là khoảng tầm đó hơn gần 30 quốc gia gì đấy, là phần lớn các thị trường chứng khoán tại châu Á đều giảm điểm, rồi Mỹ, Canada, gần như toàn bộ các chỉ số tại châu Âu cũng đang giảm điểm.
Trong tuần rồi chắc là một số trường hợp ngoại lệ sẽ là câu chuyện của Nga là mình sẽ không tính đến, tại vì nó là một phí nó hoàn toàn ngoại lệ. Thường lại sẽ là câu chuyện của New Zealand, nhưng mà New Zealand thì chúng ta sẽ thấy là sức ảnh hưởng đến thị trường chung, đặc biệt là sức ảnh hưởng đến thị trường Việt Nam gọi là không đáng kể, mối tương quan nó không lớn. Đúng như Linh có chia sẻ thì cái lộ trình cắt giảm lãi suất của Fed trong 2025 nó sẽ là một cái yếu tố rủi ro mà chúng ta cần phải theo dõi. Ở đây sẽ là câu chuyện là chúng ta thấy là lạm phát tại Mỹ hay chỉ số là CPI hoặc là CPI cơ bản cũng đang tăng tốc trong vòng 2 tháng gần nhất, nhưng mà chủ yếu nó sẽ là câu chuyện về sự thay đổi của giá dầu. Bên cạnh những cái yếu tố về nhóm hàng hóa cơ bản không bao gồm thực phẩm và dầu á, nó mức tăng nó khá là khiêm tốn, tại vì xét về câu chuyện của lạm phát nó so sánh bằng chỉ số là Core CPI á, thì phần lớn các quốc gia mà Tuấn theo dõi ở đây là bao gồm là Mỹ này, châu Âu này, Đức, Anh, Nhật, Trung Quốc, thì về CPI cơ bản nó khá là ổn định, nó không có sự thay đổi đáng kể nào cả, ngoại trừ câu chuyện của Anh. Còn về CPI về bao gồm cả nhóm hàng thực phẩm và dầu khí á, biến động khá là lớn, và phần lớn cái chỉ số về CPI tại các quốc gia này đều đang tăng tốc, ngoại trừ câu chuyện của Trung Quốc. Trung Quốc sẽ là câu chuyện nó hơn ngoại lệ một xíu, và tại vì họ có áp lực lạm phát khá là lớn, tại vì đến từ phía chi tiêu tiêu dùng cũng như vào các hoạt động đầu tư trong nước. Thì về mặt hệ quả, chúng ta thấy là thị trường đang có mức định giá nó khá xa với gì chúng ta từng thấy quá khứ. Chúng ta có lợi suất trái phiếu 10 năm của Mỹ là tăng lên mức khoảng tầm 4,6%. Và đây là mức cao nhất kể từ tháng 5 2024. Đồng nghĩa với việc là thị trường gần như không có phản ứng đặc biệt nào kể từ khi Fed cắt lãi suất cả. Ở như là trong cái biểu đồ nó có ở đây thì kể từ tháng 9 hiện tại thì gần như là kể từ cái đợt cắt lãi suất đầu tiên của Fed vào tháng 9 á, lãi suất trái phiếu chỉ có tăng thôi. Tức là thị trường đang không tin và họ cũng như là họ đang cho rằng Fed họ sẽ duy trì một cái nền lãi suất nó cao hơn trong dài hạn hơn. Và cái lộ trình của họ trong 2025 á, nó ám chỉ một câu chuyện là họ sẽ duy trì mức lãi suất không thấp. Tức là với lãi suất dài hạn họ nâng từ 2,9% lên 3% trong dài hạn. Và cũng như là trong năm 2025 họ chỉ kỳ vọng khoảng tầm 2 lần cắt lãi suất mà thôi. Nó giảm từ mức khoảng tầm 4 lần. 4 lần xuống 2 lần. So với cái biên bản dự phóng vào tháng 9. Thì vâng, chắc là nên chia sẻ tiếp ạ. Qua cái chia sẻ của anh về quyết định lãi suất của Fed thì trong tuần rồi thì thị trường chứng khoán Mỹ cũng biến động, và em có theo dõi thì chỉ số đô la index, chỉ số sức mạnh của đồng đô thì tăng vọt lên mốc 108, và điều này cũng tạo áp lực lên tỷ giá trong nước và khiến cho tỷ giá liên ngân hàng trong tuần rồi cũng tăng mạnh, và có thể là buộc ngân hàng nhà nước phải bán ra khoảng 2 tỷ đô dự trữ ngoại hối trong tuần rồi để bình ổn về mặt tỷ giá. Vậy là cái tình hình tỷ giá hiện tại như thế nào và nó có đáng lo ngại trong thời gian sắp tới không anh Tuấn? Có thể về câu chuyện tỷ giá sẽ là yếu tố nó khá là nhạy cảm hiện tại, tại vì thời điểm cuối năm nó sẽ là một cái điểm hội tụ của rất nhiều cái yếu tố gọi là trái chiều với nhau. Về mặt không khả quan chúng ta có Fed họ sẽ duy trì đến mức lãi suất cao hơn. Và với việc là họ dự kiến họ chỉ giảm tầm 2 lần, mỗi lần tầm 25 thì cơ bản mà thôi, thì cái sự chênh lệch giữa lãi suất của Mỹ và Việt Nam vẫn đang là một số mức dương. Tức là khi bạn cầm đô la Mỹ nó vẫn sẽ có lợi hơn là bạn cầm Việt Nam đồng, thì dẫn đến câu chuyện là chúng ta sẽ có áp lực tỷ giá nó kéo dài hơn dự kiến. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện rằng về câu chuyện là thanh khoản ở Việt Nam. Theo như Tuấn biết là chúng ta có áp lực về thanh khoản trên hệ thống liên ngân hàng nó khá là thừa đối với đồng Việt Nam đồng. Bằng chứng là câu chuyện là chúng ta thấy là ngân hàng nhà nước họ đã rút khoảng tầm 50.000 tỷ gì đấy thông qua là phát hành tín phiếu, và họ chuyển cái trạng thái từ bơm ròng là hỗ trợ thanh khoản cho hệ thống liên ngân hàng sang trạng thái là hút ròng, để mà họ đang mục tiêu của họ là sẽ ổn định về mặt tỷ giá và ổn định là cái lượng thừa của Việt Nam đồng trên kênh liên ngân hàng. Một thông tin mà Linh cái chia sẻ khá là hay là cho mà rồi tôi mới nghe về câu chuyện rằng ngân hàng nhà nước họ đã bắt đầu họ bán đô trở lại rồi, và họ bán đô thông qua hợp đồng giao ngay. Thì lần cuối cùng mà họ đưa ra thông báo đó là vào tầm tháng 10 là họ đưa ra thông báo về việc là họ sẽ bán đô can thiệp rồi, với mức giá can thiệp là khoảng tầm 25.450 đồng. Nhưng mà từ tháng 10 hiện tại chúng ta không có một cái dịch cụ thể nào cả. Và trên tuần rồi tôi cũng có nghe tin rằng
ngân hàng nước họ đã bán ra khoảng tầm 2 tỷ đô. Thì cái việc bán đô này nó là một động thái nó phù hợp, kết hợp với việc là ngân hàng nước họ đang chuyển sang trạng thái là hút ròng cái lượng mà thừa thanh khoản trên kênh ngân hàng đi. Thì hai yếu tố này qua lại một câu chuyện rằng bên phía của ngân hàng nước họ thấy sự cấp thiết của việc là phải can thiệp tỷ giá ở hiện tại. Tại vì chúng ta biết rằng cái lượng nguồn dự trữ ngoại hối chúng ta nó khá là thấp. Thấp ở đây là chúng ta so sánh với lượng nhập khẩu hiện tại á, thì với số liệu gần nhất mà Tuấn xem được, nó sẽ cover khoảng tầm 2,4 tháng nhập khẩu mà thôi. Nó đang thấp hơn cái mức khuyến nghị của IMF là khoảng tầm 3 tháng. Thì này nó dẫn đến 3 yếu tố. Thứ nhất là chúng ta có cái sự gọi là mỏng manh, cái sự mà dễ tổn thương của chính mình trước những cái áp lực về ngoại tác, rằng lượng của cái nguồn dự trữ ngoại hối của chúng ta khá là thấp. Thì cái dư địa mà chúng ta có thể can thiệp thông qua bán đô giao ngay là nó khá là hạn chế. Yếu tố thứ hai sẽ là câu chuyện rằng chúng ta có sự không chắc chắn đến từ cái dòng ngoại tệ đến từ phía kiều hối. Như 2023 chúng ta có lượng kiều hối vào khá là tốt, thành ra nó giúp chúng ta ổn định lại cái phần tỷ giá vào cuối năm. Nhưng mà ở hiện tại thì chúng ta thấy rằng chúng ta có, mặc dù chúng ta vẫn có kiều hối đổ về Việt Nam, chúng ta vẫn có lượng FDI giải ngân khá là tốt, rồi các yếu tố về xuất nhập khẩu đang có hạn dư khá là tốt, nhưng mà cái lượng này nó chưa giải tỏa được áp lực về mặt tỷ giá của chúng ta hiện tại. Thì chúng ta nghĩ là cái lượng kiều hối của 2024 á là một yếu tố chưa chắc chắn cho lắm. Và yếu tố cuối cùng tôi nghĩ sẽ là câu chuyện về cái thế tiến thoái lưỡng nan của phía ngân hàng nhà nước. Tại vì chúng ta biết rằng chúng ta cần phải giảm mặt bằng lãi suất chung đối với thị trường nội địa để thúc đẩy những cái hoạt động về cho vay, để mà tăng chi tiêu, tăng đầu tư trong nước. Nhưng mà cùng với đó là chúng ta có Fed là họ đang duy trì mức lãi suất cao và dài, thành ra là chúng ta cần phải cân bằng giữa việc là tỷ giá chúng ta phải ổn định, bổ trợ cho chuyện là xuất nhập khẩu, chúng ta phải giữ một bằng lãi suất thấp. Nhưng hai yếu tố này thường sẽ không đi kèm với nhau, tại vì chúng ta có được câu chuyện là một bằng lãi suất thấp mà bên kia cao á, nó dẫn đến câu chuyện là rút outflow của đồng đô la Mỹ, thì nó sẽ khó cho chúng ta câu chuyện mà cân bằng tỷ giá. Thì về rủi ro hiện tại, tôi nghĩ rằng đây sẽ là một yếu tố mà chúng ta cần phải theo dõi ít nhất là trong 6 tháng đầu năm 2025 để chúng ta có một bức tranh nó toàn diện hơn. Tại vì chúng ta biết là Fed họ vẫn đang là data driven, tức là họ đang chờ số liệu, và mức dự phóng của họ trong tháng 12 á, nó chưa phải là cái yếu tố cuối cùng sẽ ảnh hưởng đến quyết định của họ. Và trong số vừa rồi chúng tôi chia sẻ về chuyện lạm phát, là lạm phát của Mỹ phần lớn bị ảnh hưởng bởi giá dầu. Nhưng mà nếu chúng ta duy trì giá dầu ở hiện tại á, thì chúng ta có thể sẽ kỳ vọng được câu chuyện là giá dầu tiếp tục sẽ giảm phát ít nhất là trong quý 1 2025, và nó sẽ mở ra những cái cơ hội mới, những cái dư địa mới cho Fed họ sẽ giảm lãi suất nhiều hơn để bổ trợ cho nền kinh tế. Đó là những nhận định và cái góc nhìn của anh về thị trường và những cái rủi ro mà anh Tuấn đưa ra để quý nhà đầu tư cân nhắc trong giai đoạn sắp tới. Nhưng mà đối với góc nhìn của Trúc Linh thì có thể là mang một cái tích cực hơn một xíu, đó là thị trường tài chính quốc tế có một cái phần nào nó cũng đã phản ánh lên giá, và đặc biệt là Fed trong cái việc mà Fed thận trọng trong việc cắt giảm lãi suất năm 2025 là kỳ vọng là sẽ cắt lãi suất 2 lần. Và trong tuần rồi em cũng thấy có cái thông tin tích cực về chỉ số PCE là chỉ số chi tiêu tiêu dùng cá nhân, là thước đo lạm phát ưa thích của Fed, và chỉ tăng 0.1% so với tháng trước và tăng 2.4% so với cùng kỳ, đều thấp hơn là 0.1 điểm so với dự báo, và xu hướng dài hạn cho thấy là hạ nhiệt hơn về phần lạm phát. Còn và thêm một cái thông tin nữa cho quý nhà đầu tư, đó là Hạ viện Mỹ thông qua dự luật ngân sách mới nhằm ngăn chính phủ Mỹ đóng cửa vào phút cuối để giúp cho giảm thiểu cái rủi ro về bất ổn, và Quốc hội Mỹ có thêm thời gian cho đến tháng 3 năm sau để giải quyết các bất ổn này, và kỳ vọng là những cái thông tin về toàn cầu như thế nó bình ổn lại cái tâm lý của nhà đầu tư trong nước và thúc đẩy chỉ số trong nước hồi phục trong thời gian tới. Còn về góc nhìn ngắn hạn hơn trong cái triển vọng của tuần này thì anh Tuấn đánh giá như thế nào ạ? Linh chỉ có hỏi về câu chuyện về ngắn hạn đúng không ạ? Thì Tuấn nghĩ rằng trong ngắn hạn, tức là trong tuần này thôi, tức là mình sẽ quyết định trong tuần này thôi. Thì có thể là mình sẽ kỳ vọng rằng thị trường sẽ ổn định. Ổn định ở đây là chúng ta sẽ thấy cái lực cầu của phiên thứ 6 vừa rồi nó khá là tốt, và nó ủng hộ cho cái view của Tuấn. Tất nhiên là trong 2-3 tuần vừa qua là câu chuyện rằng thị trường đang tìm thấy hỗ trợ tại
250 điểm. Là một vùng hỗ trợ khá là đẹp, tức là cái vùng 1250, 1260 gì đấy. Và nó duy trì được mức hỗ trợ này khá là tốt rồi. Thì trong lần này Tuấn sẽ kỳ vọng chung rằng cái luật giảm điểm nó sẽ không lớn và chúng ta sẽ không có những cái áp lực đến từ phía thị trường quốc tế. Tại vì trong tuần này ta sẽ có tuần lễ Giáng sinh này, chúng ta sẽ có cái tuần là các quốc gia về mặt phương Tây họ sẽ bắt đầu có đi vào kỳ lễ Giáng sinh, họ đi vào cái giai đoạn mà về chuẩn bị cho đón năm mới. Thành ra chúng ta sẽ không có quá nhiều những cái chỉ báo kinh tế được công bố. Thành ra và các hoạt động giao dịch tại các thị trường chứng khoán như là Mỹ, Canada và phía châu Âu cũng sẽ khá là ảm đạm. Thành ra chúng ta sẽ thấy cái tuần nó khá là bình yên đi. Chúng ta sẽ không kỳ vọng là chúng ta sẽ có những đà tăng nó bùng nổ hoặc những cái đà giảm sốc, nhưng mà nhìn chung nó sẽ khá là trầm lắng và một tuần nó phù hợp. Chúng ta nhìn lại một năm nên nhìn lại rằng chúng ta sẽ phải cơ cấu như thế nào cho phù hợp hơn với 2025. Thì những cái thông tin đó thì sẽ cập nhật vào những cái số tiếp theo của Mastalk và các chương trình của Miraset. Cảm ơn những chia sẻ rất là có giá trị của anh Tuấn đã mang đến cho quý nhà đầu tư, và mong là những cái số tiếp theo anh em mình và anh có thể mang đến cho quý nhà đầu tư những cái thông tin bổ ích thêm nữa. Và đến đây thời lượng của chương trình Mastalk cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư vào các số phát sóng tiếp theo vào lúc 8:30 sáng thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube của chứng khoán Miraset. Đừng quên bấm chuông đăng ký và đăng ký kênh để nhận được những thông báo mới nhất từ chúng tôi. Còn bây giờ Trúc Linh và anh Thanh Tuấn xin chào và hẹn gặp lại.